Chắc Việt và DJ Thanh Thảo khóa môi ngọt ngào trong tiệc cưới. Cặp đôi trao nhau nụ hôn lãng mạn trong sự chúc mừng của đông đảo quan khách. Khắc Việt nắm chặt tay bà xã DJ xinh đẹp trong lễ cưới vào tối 1 tháng 4 tại Hà Nội. Cặp đôi đã gắn bó hơn một năm trước khi quyết định sẽ dọn về chung nhà. Nam ca sĩ từng chia sẻ, vợ anh làm việc ở môi trường phức tạp nhưng lại ngoan ngoãn không uống rượu bia. Bố mẹ Khắc Việt và em trai Khắc Hưng cũng có mặt từ sớm để giúp hai con tiếp đón khách mời. DJ Thanh Thảo rạng rỡ bên những người bạn thân trong ngày lên xe hoa. Đúng giờ lành, Khắc Việt dành ca khúc ngày cưới để tặng riêng cho bà xã xinh đẹp. Anh vừa hát vừa dắt tay DJ Thanh Thảo lên sân khấu trong sự hò reo của hàng trăm quan khách. Cô dâu không giấu nổi nụ cười hạnh phúc trong ngày trọng đại của cuộc đời. Khi làm lễ tân lang và tân nương, nắm chặt tay nhau không rời, thể hiện tình cảm sâu đậm. Cặp đôi cùng nhau trao nhẫn cưới, nói lời thề nguyện sẽ yêu thương, chung sống hòa thuận. Cả hai còn khóa môi say đắm trước mặt bố mẹ hai bên gia đình. Vợ chồng Khắc Việt rót rượu mừng. Cô dâu Thanh Thảo được mẹ chồng trao cho kiềng vàng làm quà cưới. Bố mẹ Khắc Việt và DJ Thanh Thảo đều mong hai con sẽ sớm có tin vui để ông bà có cháu bế. Ca sĩ Tuấn Hưng hát tặng cặp đôi mới cưới nhạc phẩm Nắm lấy tay anh.